Nhóm nhạc Westlife sẽ có hai đêm diễn tại thành phố Hồ Chí Minh. VP Bank là đơn vị tài trợ lớn nhất đưa Westlife đến Việt Nam. The Wild Dream Tour All the Hits, tour diễn vòng quanh thế giới lớn nhất của ban nhạc Westlife sẽ diễn ra vào ngày 21 và ngày 22 tháng 11 tại sân vận động Thống Nhất, thành phố Hồ Chí Minh. Sự kiện này sẽ giúp cho người hâm mộ Việt Nam đến gần hơn với niềm vui được trực tiếp thưởng thức những ca khúc bất hủ của ban nhạc huyền thoại Westlife. Đây sẽ là món quà thiết thực dành cho cộng đồng yêu nhạc.